các anh chị bạn có phải là người yêu những cái bông hoa, đặc biệt là các anh chị thích những cái ánh nắng vào buổi sáng sớm hay không? Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ các anh chị về những cái mẫu gạch bông gió mà tạo nên những cái bông hoa như thế. Khi mà các anh chị sử dụng những cái vách ngăn ở ngoài trong nhà của mình hoặc là những cái công trình của mình, thì vào buổi sáng chúng tôi khi mà thấy những cái ánh nắng vào thì cực kỳ là đẹp, bởi những cái thiết chế họa tiết ở trên viên bông gió, và cộng với ánh mặt trời vào buổi sáng sớm ban mai cũng sẽ tạo ra những cái bông hoa nắng in vào trong ngôi nhà cũng cực kỳ là đẹp. Thì tùy theo mỗi cái thiết kế văn họa tiết ở trên bông gió mà sẽ in hình vào cái bức tường của mình cũng khá là đẹp mắt. Thì ở đây là cái mẫu mountain hoặc là mẫu flower hoặc là một số mẫu có hình dáng và những cái họa tiết hình học, hình tam giác, hình vuông, hình tròn, thì có nhiều cái thiết kế khi mà tạo ra những cái hoa nắng như thế cực kỳ đẹp mắt và mang những ánh nắng vào ở từ bên ngoài vào bên trong ngôi nhà của mình, cũng tạo nên một cái sinh khí và cái ánh mặt trời và những cái mặt trời hoặc là những cái đất bao giờ cũng tạo cho tôi cảm giác là cái sự sinh khí giữa trời, kết hợp giữa trời và đất cũng cực kỳ là thú vị. Thì mỗi cái mẫu bông gió đều có mang một vẻ đẹp khác nhau. Các bạn thì có sự hoài cổ, bán cổ điển hoặc là hiện đại, có rất là nhiều thiết kế như vậy. Và ngoài ra nếu các anh chị muốn những cái tông màu yêu thích thì các anh chị cũng có thể chọn ở tại Viettiles có 8 màu sắc khác nhau, hoặc là các anh chị cũng có thể mua cái màu sơn mà màu tông lì tí thì nó cũng sẽ mang cái sự hiện đại và những cái màu sắc biết được ở trong ngôi nhà của mình theo cái màu sơn của gia chủ. Thì có rất là nhiều thiết kế, cho nên là với hơn 70 cái mẫu gạch bông gió hiện có tại Viettiles thì tôi tin là Viettiles sẽ đáp ứng cho các anh chị và với cái sự yêu thích và phù hợp trong cái không gian công trình của mình nhất. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Nếu như muốn tìm hiểu sâu hơn có thể comment bên dưới để chuyên viên Viettiles sẽ tư vấn cho các anh chị để chọn lựa những mẫu nào là phù hợp nhất. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe. Mến chào các anh chị.